tính tổng hệ số trong khai triển diện thức Newton bằng một đốt nhạc tổng của các hệ số trong khai triển 2 x trên 2 mũ 9 là bao nhiêu đối bài này cực kỳ cực kỳ dễ luôn các bạn chỉ cần cho x bằng 1 là được hoặc y thì cũng cho bằng một nốt nhớ chưa và kem bấm máy tính thôi 2 trừ đi x có x là 1 chia cho 2 mũ 9 kết quả là đáp án D tương tự em làm câu dưới nhé